Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một miếng lót ly hoa hồng như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len cô tông nặng 125g một cuộn, và ở đây thì các bạn còn phải có 3 cuộn với 3 màu khác nhau. Và cái móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sử dụng len màu trắng để móc phần giữa cho miếng lót ly. Và để móc được phần giữa, trước hết là các bạn cần phải tạo một vòng tròn mã thuật, và cụ thể cách tạo sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ để hai ngón tay song song với nhau như thế này. Sau đó các bạn sử dụng len và quấn quanh hai ngón tay này một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một vòng tròn rồi thì các bạn sẽ lấy vòng tròn này ra khỏi hai ngón tay. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, móc liên tục 12 mũi móc kép cùng một vòng tròn. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 12 mũi móc kép rồi, và bước tiếp theo để cho cái hình tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này, sau đó thì các bạn sẽ kéo lại cho thật chặt. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và không tính chân mũi của hai mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã móc lên, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng các mũi móc kép, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và cụ thể công thức tăng mũi cho dòng thứ hai sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Và khi mà các bạn móc 2 mũi móc kép cùng một chân được tính là một cụm, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và công thức tăng mũi cho dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Và ở dòng thứ ba này mỗi một cụm là gồm có 2 chân mũi, thì với chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân mũi, và với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ ba và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua chân mũi móc xích cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và công thức tăng mũi cho dòng thứ tư sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, và ở dòng thứ tư này mỗi một cụm là gồm có 3 chân mũi, thì với chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép trên mỗi chân mũi, và với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ làm lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ tư. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích nữa, sau đó thì bỏ qua chân mũi cuối cùng này, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm và công thức tăng mũi cho dòng thứ năm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích và ở dòng thứ năm này mỗi một cụm là gồm có 4 chân mũi. Thì với chân mũi thứ nhất, thứ hai và thứ ba thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép trên mỗi chân mũi, và với chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích, và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ năm. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ năm và còn lại một chân mũi móc xích cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ năm rồi, và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm thì các bạn đã móc xong phần giữa của miếng lót ly. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang lên màu xanh lá và móc lên dòng thứ 6, và ở dòng thứ 6 này thì các bạn sẽ móc phần lá, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ cuối cùng này, sau đó thì dùng lên và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua phần lỗ cuối cùng này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ cuối cùng này và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích, bỏ qua 2 chân mũi 1 và 2, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 2 mũi móc xích. Tiếp theo đó các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua 2 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi móc đơn. Thì như vậy là các bạn đã có được một cụm lá thứ nhất như thế này rồi. Với các cụm lá còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là cụm lá thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 6 nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 6 và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi cuối cùng này, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 7, và để móc dòng thứ 7 đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên, móc một mũi dời, sau đó thì các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp là nằm ở đây, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại, đâm kim móc vào phần lỗ của mũi móc kép này và móc liên tục 5 mũi nửa kép cùng một phần lỗ. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi mà các bạn đã móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân và móc lên một mũi dời. Tiếp tục các bạn lại đâm kim móc vào phần lỗ của mũi móc kép thứ hai là nằm ở đây và móc liên tục 5 mũi nửa kép cùng một phần lỗ.
Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc kép thứ hai và móc một mũi dời. Tiếp theo đó xoay ngược phần móc lại và gầy lên 2 mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã có được một cụm lá thứ nhất như thế này rồi. Với các cụm lá còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là cụm lá thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 7 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi sang len màu hồng và móc lên dòng thứ 8. Với dòng thứ 8 này thì các bạn sẽ móc phần hoa và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc đơn đầu tiên của dòng thứ 6 là nằm ở đây. Sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ nhất và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 10 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 10 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi 1 và 2, đâm kim móc vào chân mũi thứ 3, móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 3 mũi móc kép cùng một chân. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ là nằm ở đây và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ cuộn phần móc này lại để tạo phần hoa hồng. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc xuyên qua lớp hoa hồng và phần lỗ này và móc một mũi dời. Tiếp tục các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc đơn kế tiếp của dòng thứ 6 và móc lên một mũi móc đơn.
Như vậy là các bạn đã có được cụm hoa hồng thứ nhất rồi. Với cái cụm hoa hồng còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là cụm hoa hồng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 nha. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của miếng lót ly. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một miếng lót ly hoa hồng như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.